the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-production. Cung thính đại đức tăng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thịnh duyên nhiều pháp luân giao đạo nam mô. Như há liêu sanh thoát tư vi khổ đạc là tất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suchedoye Alahadi San Miao San Putosye. Nam mô Tathagata Toya Daya La De Tamil Tamboda Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang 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 wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wan de shou qu yuan jie如来真实义. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Wei Neng, Venerable YongHua, Venerable Left Home people, and all good advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、六祖、师父、上人、各位出家人、各位上居士，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ Hòa thượng Tiến Hóa, quý thầy cô và quý vị trí thức A Di Đà Phật. Today is the 6th of October. So fast. 2019. We are in Rosemead, California at Wei Mountain Temple. Is that Wei Mountain? Have we decided on a new name yet? You have a new name, huh, Sarah? Yeah, what's your idea? Let's have a joke. Let's wake people up. Dharma wheel of fortune. I like it. And do I have someone to help me speak Dharma? And flip the thing up? Okay, let's be serious. Okay, so we've been, right now we're on slide number 68 of the chapter number 6 about repentance and reform. It's funny, but I feel that Master Wei Neng's way of explaining things are Buddhism is so, Buddhist concept is so fascinating. Thầy, I love it. Tôi thích cái cách mà ngài lục tổ ngài giảng pháp. The way he puts it is so precise, so accurate, and yet you don't hear how the other patriarchs explain it like that.
Thì mê Ngài Lục Tổ, Ngài giảng Pháp, tại vì Ngài giảng rất là chính xác, rất là hay, rất là cao siêu, mà những ông Tổ khác không giảng được như vậy. It's fascinating, we're so lucky. And no wonder he's one of the most popular sutras in Buddhism, especially to the non-Buddhists. Đây là một cái những kinh mà nổi tiếng trong Phật giáo, mà nhất là những cái người mà không phải Phật tử, người ta rất là thích cái kinh này. Because it sounds so simple, nghe rất là giản dị, and yet it's so profound. Rất giản dị mà thiệt ra rất là thâm sâu. Okay, we've been talking about the four great vows in the Bodhisattva path. Mình trước khi mình nói về cái tứ đại thể hoằng thể nguyện, bốn cái lời nguyện của cái Bồ Tát đạo. And now we're to the last one, the one that says, sutra text, I vow to realize the supreme Buddha way of my own nature. 究竟无上佛道誓愿成, tự tính vô thượng Phật đạo thề nguyện thành. Okay, so he says that my nature has a way to realize, many ways to realize the supreme Buddha way. Phật tánh mình, mọi người chúng ta đó có nhiều cách khác nhau để mà thành cái Phật đạo này. And this very important vow to keep in mind. Cái này rất là quan trọng, because it is by far the highest level of attainment that you can ever achieve. Cái này rất là quan trọng, là quý vị phải nhớ đó, là đây là cái mục tiêu mà cao nhất, mà quý nhất mình có thể thực hiện trong cái cuộc đời này. It's nothing higher, it's nothing more worthwhile. Không có gì hay hơn, không có gì cao quý hơn nữa. Okay? Không có gì đáng giá hơn nữa. Nothing more important, nothing more impressive. Không có gì mà nó quan trọng hơn nữa. Agree, disagree, quý vị đồng ý hay không đồng ý? This is sound too Buddhist. Quý vị nghĩ nó quá lộ liễu của nó, mình là Phật giáo là không? Mình quá Phật tử là không? How do you feel about this? It's amazing, because I listened to this fourth vow, and I realized that my prior life, my entire life, have no goal. I really have no idea what's important in life. Cái thầy nói này, tại vì trong cá nhân của thầy đó, trước mà khi mà gặp Phật giáo đó, cái cuộc đời nó không có phương hướng. It's no direction. You have no idea. I had no idea what's important. Không hiểu cái gì quan trọng của cuộc đời. So you have this thirst. I had this thirst of trying to look for something that it feels good inside, that you can pursue. Thành ra mình muốn kiếm một cái gì mà nó có cái ý nghĩa trong cuộc đời, mình nó có cảm thấy mình thấy sung sướng, xứng đáng, để cho cuộc đời mình nó có ý nghĩa một tí. As you get older, many of us will start thinking about the meaning of life. Càng ngày càng lớn tuổi, cái việc bắt đầu nghĩ tới cái ý nghĩa của cuộc đời. Because you spend most of your life pursuing things, and as you get closer to them, you realize that it's still not satisfying. Tại vì thầy để ý cuộc đời thầy trước vậy đó, mình cứ nghĩ mình theo đuổi những cái mục tiêu mình nghĩ là quan trọng. Khi mà tới gần mục tiêu, thấy nó thiệt ra nó không thấy xứng đáng. Do people in your clients ask you that kind of question, Mary Jo, at all? Could you give her a microphone, please? Orange. Could you try again, please? Okay, let's try a different color. A temple of colorful handheld microphones. So they often come in feeling lost, and
saying that they don't know How where old are they're they? feeling lost. I know, but how old are they? All ages, All ages, really? even young people, How young? 18. 18. And they're something wrong already. They're depressed and anxious I'm sorry, already. I shouldn't make fun of your clients. They don't know where they fit in life. They don't feel like they belong anywhere. They feel lost. Yeah. Đây, cái cô này là làm bệnh bác sĩ tâm lý, mà nói người trẻ 18 tuổi vào thắc mắc là mình làm cái gì, đang ở đâu, mình thuộc cái hạng gì. So what do you advise them? Meditate. You know, there's so often that they're looking out here for all the answers. And I tell them, you're going to spend a lot of time and energy doing that. The answers are in here. And you have to spend more time being still and listening to what's inside of you rather than everybody else telling you what to do. Sounds like a typical shrink answer. Cô nói là đừng có nhìn ra ngoài, nhìn vào trong. It's still too vague, unfortunately. Yes, it's a right direction, but is it really helpful? Did it help them at all? Yes. Right. Most people don't spend any time like with themselves. Yeah. Okay. I agree. And in principle, in theory, that's the way it should be doing. Okay. They should give less importance to what others think of them. I think they're unhappy because invariably I feel most people feel unhappy and unfulfilled because of not being able to meet other expectation as a large part. Okay. Thầy nói cô khuyên là nên đừng nhìn ở ngoài mà nhìn vào trong. Thầy nói cái đó nó còn mơ hồ quá. Phải nói mà nói chính xác hơn. Lý do quý vị thất vọng là tại vì mình cảm thấy mình không đủ cái khả năng để mà làm người khác vừa lòng. Agree, disagree? Huh? The rest of you. That, you know, huh? Is that others' expectation weighs so heavily on us, and we can't seem to measure up. No? That's a typical person. Okay. And then there's another type of person where not be able to meet other expectation, but also that your own expectation, you fall short on your own expectations. That's a little bit higher caliber individuals. Okay. Yes, Mary Jo. A lot of times when you ask them, well, what is your expectation of what would your life look like if everything was going well for you? They can't even articulate what that is. They just will say, well, I just know I'm not good enough and I want things to be better. But they can't really say what that would be. Mm-hmm. So that's why you have to meditate. Not just meditate, but also listen to the Dharma, unfortunately. Meditation alone is not enough. Yeah, I start there with them because that's such a big step for them to even think about sitting with themselves for 5 minutes. Right. By them, that's huge for a lot of people. Oh, I see. So we got to start somewhere. So start small. Yeah, it's rather a difficult issue to address. It's a huge issue, and you have to chip it, away slowly. I agree. Yeah. Để hỏi tại vì cái người bác sĩ tâm lý học này có kinh nghiệm, nói là vấn đề nó không dễ giải quyết, không phải đụng một ngày. You can't solve it overnight. It takes time. Okay. Cần thời giờ nhiều hơn. I feel that one of the simplest way to address the issue, let's say, who am I? What am I doing here? What this is about? Okay. Thầy nói mà lý thuyết thì nó rộng quá này. Okay. To me, one of the simplest things in life, the clearest things in life. Đối với thầy đó, cái mà
what happened to me. That's what happened to me. Cái mà thầy quan trọng nhất đối trong cuộc đời thầy, kinh nghiệm thầy. Because before Buddhism, I was looking at role models. Lúc trước khi mà thầy gặp Phật Pháp thì tìm những cái người mà gương mẫu của mình. I used to look up to, for example, Warren Buffett. Oh, please. Lúc trước thầy coi thầy thần tượng, một những thần tượng của thầy là Warren Buffett. And then once I got, after I cultivated Buddhism and meditate, I saw, I don't like this guy at all. I like him less and less as I get older. Càng ngày càng lớn tuổi, càng thiền càng nhiều, càng lớn tuổi càng không thích. Okay. And what happened to me as I looked out that I found a role model. Thì may mắn để gặp được một cái người làm mẫu. And that happened to be my teacher, my late teacher, Master YongHua. May mắn cho thầy gặp được một người gương mẫu là ngài Tiến Hóa. And that's like a North Star, giống như là cái ngôi sao bắt đầu vậy. Okay, you know it's up there, and you go in that direction. Okay, you keep plodding along in that direction. Okay, thành ra cũng giống như con người mà thấy được cái ngôi sao bắt đầu vậy. Mình biết là nó cao, nó xa, dễ sợ. Mình cái hướng rồi, thành mình chỉ đi theo hướng, chạy theo cái hướng đó thôi. Does it make sense or not? And then if you decide to go in that direction, and naturally you imitate what that person does. You learn about, his biography, his success story, and so forth, her success stories, and then you try to emulate it. Okay. Thầy nói là cái con người mình học hỏi nó, các học hỏi con người nó rất giản dị. Mình tìm người kiểu mẫu, xong khi mình thiệt sự mình phục người ta rồi thì bắt đầu mình nghiên cứu cuộc đời người ta ra sao, thành công ra sao, tại sao ta thành công, ta thất bại rồi. Thành lúc đó mình có những cái chi tiết mình bắt chước được. Okay, so the Chinese of this way has a saying. Thằng người Tàu có câu. How do you say in Chinese? Hey, Xianhui. Sorry, you're all over the place. Something like you see someone 见贤 什么 Can you use a microphone, please? 见贤而思齐，见不贤而内自省。 Something like that. There you go. It's Taiwanese. Translation. When you see the sagely behavior, you follow. When you see the unsagely behavior, you don't follow. No. These Chinese, they don't even, you can't even translate. I'm sorry. When you see the unsagely behavior, you reflect on yourself, see That's if you right. have that. Right. Okay. It's not that. Actually, it's more precise than that. I'm sorry, I disagree with this Chinese translation. What's wrong with you Chinese people? I'm Chinese and I disagree with a Chinese translation. This is sad. And the sad state of Chinese culture. It says, I don't know exactly the Chinese phrase, but I remember the spirit of it. That's all. That's how I learn. I don't remember the exact details. I make it up as people ask me. Cách thầy học là vậy, thầy chỉ nhớ mang máng thôi, chừng nào mà hiểu cái ý thôi, chừng nào ta hỏi mình tìm chữ mình ráp vào. So the concept is rather ingenious. My master said so multiple times, a few times. I remember in his teachings. Master YongHua says, when you see someone sagely, khi mình thấy một cái người mà thánh nhân, sagely meaning that's better than us. Okay, not only better than us, but actually certified to have wisdom.
mình thấy người mà hơn mình là người cái thánh nhân có nghĩa là người hơn mình, không phải hơn mình không, mà người hơn mình vì có trí huệ. They're better than us because they have wisdom that we don't. Does it make sense? It's very clear. You have to choose a person that has wisdom. They're better because they have the kind of wisdom that you don't have. Is it clear? As a role model, thì mình tìm cái người kiểu mẫu là cái người mà thánh nhân, có nghĩa là cái người hơn mình mà có những cái trí huệ mình không có được. That's not the Westerners have, by the way. It's not in the Western culture. Okay, sages, and wisdom is not Western concept. That's why I'm sorry, you white people. I mean Caucasian people. You know the Asian culture. Why you? Yeah, I know. I mean yeah. I'm kind of so the really the Chinese culture has the depth there. It's really wonderful. I do admire that. So you have, when you see a sagely person, you think of trying to be at par. Okay? You try to be the same. Thành cái ý nghĩa cái câu dài của người Hoa đó, ta nói khi mà quý vị gặp cái người thánh nhân đó, okay, thì mình cố gắng tới cái mức của người ta. You want to reach the same level as theirs. Agree, disagree? Isn't that impressive? It's so beautiful. Someone better than you. Okay? This is what is so clever about this. This is one better than you. You try to reach the same level. Okay? You try to reach the same level, to be at par. Isn't that what it means in Chinese? That's how I see it. Okay? You want to be at the same level, be at par. Thành cái câu cái chữ Tàu rất là hay là quý vị thấy người ta thánh nhân ta hơn mình thì mình cố gắng vượt tới bằng người ta. Meaning that you reach the same level so that they have nothing more to offer you. Mà tới bằng người ta có nghĩa là người ta không có gì mà dạy mình hơn được nữa. Okay, Westerners, what's your reaction? Do you have that kind of concept? It's also what's involved in there is a concept of humility in there. You say, they're so much better than me, so let me try to reach the same level. The Westerner would be more brash. They said, I'm going to beat you. That's right. The Chinese is different. They said, I'm going to be at par with you. It's humility. That's another beautiful part of that culture. Cái người Tây phương, người ta thời buổi nay, chẳng hạn như ông Thắng nào, cái tuổi trẻ, quý vị là thấy là hơn mình là muốn mình hơn người ta, đúng không? Cái thái độ mình là muốn hơn người ta. Có cái văn hóa cái người Á Châu mình từ xưa đó là họ rất là khiêm tốn. Họ nói tôi muốn tới, tôi biết người ta hơn mình rồi, mình muốn đạt tới cùng mức người ta, trình độ người ta. Cái đó có cái tinh thần khiêm tốn ở trong. Còn người Tây phương cái thời đại buổi nay quý vị là ngạo mạn. Questions or comments? In the internet, people are out shopping. Okay, let's move on. You're not interested in this concept. Do not assume. Do not think that the Asians are followers. It's humility. It's, I'm going to reach the same level as you. I'm going to be at par with you. It's only because of humility, not because they think they're inferior. Những người Tây phương nhìn cái câu này nói là cái tụi Á Châu tụi nó là cù lần, nó là nghĩ nó không hơn người ta được. Người dân cù lần. Thì ra cái đó là khiêm tốn chứ không phải là cù lần.
Now you talk to the young Asians, like the 2-3 generations behind me. They all want to beat you. They all want, they all think they're better, and there's nothing impressive about these people. But the traditionally, the Asian culture says, I'm going to be at par with you. I'm getting tired. I'm talking the wall. I mean, the Chinese, the Vietnamese, the San Diego people, engineers, and so forth. They're all so quiet. They're totally unimpressed. Finally, G.I. Joe. Oh, Master, isn't admiration part of humility? And the reason I say that is that I've always looked toward people. First, I would admire them, and then I would want to be humble enough to learn what they learned, or listen to them, or watch them. But I agree, Brady. What is also built in that Chinese style, Chinese approach, is that once you get par with them, then what do? What do you do then? Ask the Chinese. You Chinese people, can you help out? What happens when you reach in your culture, when you reach at par of someone who better than you, then what do? There you go. Find someone better. Okay? Yes. Orange. Orange. I think I would ask them for advice. I would come to them perhaps as an equal and ask for advice. How can I better myself, or how can I better the circumstances? You see, Brady, the reason I bring it up is because that's what our Buddha did. Remember Shakyamuni Buddha? Quý vị thấy không? Lý do thầy nói cái này là tại vì cái này không phải người Tàu đâu. It's not Chinese at all. Actually, the Chinese stole it from the Indians. Thiệt ra mình nói một cách công bằng á, là người Tàu chỉ bắt chước người Ấn Độ thôi. I know where the Indians stole it from, don't you? Vietnam. Okay, you got that? So this is so Buddhist. It's not Chinese. I'm telling you. Okay, and the Shakyamuni Buddha went to see the first teacher, who is the seventh Samadhi externalist. Quý vị nhớ câu chuyện ngài Thích Ca Mâu Ni Phật không? Khi mà cạo đầu á, tìm người thầy. Okay, the first thing he did is go find the best teacher he could find, and that happened to be a guru who had seventh Samadhi. Thì ngài Thích Ca Mâu Ni Phật khi mà cạo đầu rồi á, việc đầu tiên ngài làm á, okay, là đi kiếm người thầy. Người thầy đó là Thất Định. He stayed with that person for 1 year and he reached the same level. I want you to remember this story. It's very, very important. Thầy muốn quý vị nhớ câu chuyện này. Tại ngài Thích Ca Mâu Ni Phật tới gặp cái ông mà thầy đầu tiên hết đó. Nổi trong 1 năm là bằng cái trình độ đó rồi. After 1 year, within 1 year, he reached the same level already. What did he do? He stayed there. Rồi ông làm gì? Ông ở lại đó. Phải không Quảng Ngân? And then he stayed there, and then to do what? What did he do? To do what? He stayed there to do what? Anyone remembers? Anyone else? It is so subtle, so beautiful. You modern day people will not, totally clueless. What for? Why would he stay there? Tại sao ông ở đó làm gì? Anyone? Okay, young fifth generation. Thưa thầy, ngài lại phục vụ cho thầy mình. Exactly. To serve the teacher. Out of
gratitude. That's what you're supposed to do. Ở đó làm cái gì? Ở đó để mà phục vụ cho ông thầy mình. And then eventually he moved on. Because cuối cùng rời đi. I wasn't there, but I feel that he served his teacher. And then eventually he ceased to serve his teacher. He started to overtake the teacher's business. That's what happened, I think. Don't you think, Juan? Because what happened, he started being there, and then the people came to his teacher and asked his teacher questions, and teacher gave them an answer, and they still can't do it. They can't solve the problem. They came to him and complained. I said, I have this problem. Master told me to do this, and then I did it, and then it's still not working out. So, Master Xian Hui, what do you think I should do? So he says, why don't you do this? And it worked. That's why he started ruining the teacher's business. So he had to leave. This is my interpretation. This is my Hollywood script. If I were to write a story about the Buddha's life, remember that? This is a detail I would include that because this is the essence of what the Buddha is about. He's so grateful. He will not leave the teacher unless he's damaged, he's hurt harmful to the teacher's business. Because he's no longer repaying the teacher. Does it make sense? That's my logic behind it. That's the logic behind it. That's why he had to move on. Thầy nói cái này thầy chế chuyện đó thôi. Tại vì khi bữa nào mà người nào muốn làm cái phim á, Peter, Ginny, think about this. You want to do a Buddha life story, fill in these details that people don't know and they can't even dream of it. Okay, because Shakyamuni Buddha, being a grateful person, would not even consider leaving his teacher. Agree, disagree? Who agrees with your master? Show your hands. Come on, wake up. Agree, disagree? He would not even leave, even though he knows better. Even though he's not learning anymore, he wouldn't even leave. Thầy tin rằng Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật biết rằng mình không học hỏi gì được thầy cái thất định đó rồi mà vẫn tiếp ở lì đó mà để mà trả ơn thầy thôi. Cuối cùng là tại vì and eventually he was forced out because he's better than his teacher. And the teacher students realized that. So he had to leave. What, you're not impressed? You don't agree? Of course not. You're Caucasian. Why do you disagree? If he would leave his father's palace, he'd leave the seventh stage Samadhi teacher. It's different. It's your dad versus your teacher. No, he would leave. He was intent on becoming enlightened. He would not allow himself to be hung up. No. No, he wouldn't. Look, if it was you me, know why? You know why I gone. dare venture he wouldn't even consider leaving? Rubbish. You know why? Why not? You don't have a reason, so you don't have. You make me spell everything out, don't you? There's no faith in this guy at all. I had to prove every single thing I teach him. He's an amazing guy. And he really pushes the envelope, You're not going to be able to convince me. You can stop now because I'm not going to believe it anyway. Yeah, he needs facts. He needs proof. Yeah, it's reasonable. The reason he wouldn't leave
is because his disciples never left him. Cause and effect. If he left his teachers, later his disciples would leave him. Okay? Anyway, it doesn't matter if you believe him or not. I don't care. Okay? So he went move on to the next teacher and so forth. So that's what the Buddha showed to us. The quicker way to learn, the fastest way to learn. Cái câu chuyện này để cho quý vị thấy rằng Đức Phật vạch con đường học cho quý vị. He showed us how to learn, the proper way to learn. Okay, so that's why I stand by my statement that the Chinese took it from the Indian, and the Indian took it from Write it down. Why you're not taking notes? Oh, I see. You can translate that. Where are we? Anyway, so that's the I don't know how we got this far away from the Buddha's way so supreme. Master rambles on endlessly. Okay, so going back to slide 69. Trở lại cái tấm 69. It is an incredible blessing to be able to have a sense of direction. In particular, this goal of becoming a Buddha has been proven in the history since the beginning of time to be the most worthwhile goal there is. Cái này quý vị phải hiểu là trong cái lịch sử của cái thế giới này, cái mục tiêu mà thành Phật là không có gì có thể cao hơn cả, mà đã chứng minh. Okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? What about your family? What about your job? What about your children? You can't just say, I'm going to become a Buddha just like that. Yes, Green. Master, do you have to tell them? You have to tell them? Do you have to tell them? Do you have to tell them? I'm not married, so I don't know how to answer that. I'll answer it for you. You don't tell them. You don't tell them? No. Why don't you tell them? I thought you're supposed to share everything. I don't share everything. You don't share everything? Women don't share everything to their husbands? God forbid. Nói là đừng có nói chồng mình biết là mình muốn thành Phật. Jim is shocked. Jim looks so shocked. You don't tell them? Really? Why not? Tại sao không nói cho chồng mình biết? Well, in my case, my husband is not Buddhist, and we're two very, very different people.
And so I don't discuss religion with him. Okay. That's the better way, the better explanation why you don't tell them. I feel is because not because he's not Buddhist, not because we're different people, but because nói tại vì tôi là người khác, tại vì ông này không phải là người Phật tử, thành tôi không nói không biết, tôi muốn thành Phật. Yes. Well, to be honest, the reason I don't tell him is that I care so much for him. And I care for him, for his spirituality. Okay, you men pay attention. And I think as someone who's close to being married 37 years, I think it's worthwhile to show in my actions how I live my faith, then talk about it. Basically, they don't ask, you don't tell. Thứ nhất, quý vị phải nhớ, please remember this. Just because you know doesn't mean you have to tell people about it. Cái quan trọng nhất phải nhớ, mình biết không có quý vị có quyền nói người ta. They have to ask. And they have to really mean it before you tell them. Người ta hỏi mình, người ta phải thành thực hỏi mình mới nói. Okay? They have to ask. So that's why if they're not Buddhist, they don't ask, that is not your problem. Thành ra nếu người ta không hỏi là người ta không biết về Phật Pháp thì đâu có vấn đề gì đâu. And if they ask, then what? Hỏi sao? And then what? Do you tell them? They don't ask, you don't tell. They ask, you tell, right? But tell what? Okay, orange. Red. Make it difficult to get the answer so that they ask you 2 more times. This woman likes to torture people. No, you have to be straightforward. You cannot beat around the bush. You cannot. That's the best way to break down the communications process. You have to be honest. You have to be direct. Okay. Is the internet or you? Okay, go ahead, internet. What if someone is not wise enough to ask the correct question? What if someone is not wise enough to ask the right question? Nếu người ta không đủ trí huệ mà hỏi câu hỏi đúng thì sao? What do you do? Yes. You don't say anything. You don't say anything. I gave you the answer already. They don't ask the right question, you don't answer. Hỏi không đúng câu hỏi, không trả lời. Not your problem. Still unhappy, yes. Why did the Buddha give a discourse on the sutra when sometime no one asked? It's not true. This person clearly is not Buddhist. He's slandering our Buddha. Hỏi tại sao Phật không có ai hỏi tại Phật nói Pháp. Every single sutra, bất cứ kinh nào, has 6 requirements. Mỗi cái kinh đó phải có 6 cái điều kiện. One of which is một trong điều kiện đó là the Dharma has to be requested. Một điều kiện là cái Pháp phải được thỉnh mới nói. There's always someone who says, we're honored one. Okay, why? And the Buddha said, how long do you have? How much time do you have?
You have a lot of time, I explain to you the Patriarch Sutra. Okay? You don't have a lot of time? Make an appointment. Never mind. So it's not true. All the sutras, all the Buddha discourses were requested. It's not true at all. Is there proof there's a sutra that's not requested and spoken? Another person. Amitabha Buddha. Yeah. Is not requested, but the Buddha spoke it. He said, because Shariputra, you're too stupid. That's why you cannot ask this, but I need to teach you because this is an exception. I need to teach you about this Dharma because it's way beyond all of you. Therefore, I need to tell you. That's an exception. Spoken without request. Thường Phật dạy Pháp, giảng Pháp là có người thỉnh mới là giảng. Có vài trường hợp đặc biệt là có những Pháp mà không thỉnh mà nói. Chẳng như cái Pháp Tịnh Độ đó. Kinh Phật Thuyết A-di-đà đó là cái kinh đó là Phật phải tự ý nói là này, xá lợi Phật, con dốt quá đi. Như Lai phải giảng con cái Pháp này, tại con không thể nào hỏi được. Không biết có trí huệ để mà hỏi được. Thành ra ta phải giảng mà không cần hỏi. Oh, those are some of the few exceptions only. But typically, the Buddhist teachings were requested before dispensed. Okay, and the sutras that were not requested is and spoken regardless, because it's the Buddha's wisdom. It's not our level of wisdom. Okay. Và những cái phần mà những cái pháp mà Phật giảng mà không cần hỏi là tại vì ngài dùng cái trí huệ của Đức Phật để mà quyết định là giảng để mà nói. Còn cái trình độ mình phải cần thỉnh mới nói được. Okay? Yes. Yes, I have a question. What about the other 5 requirements? The other 5 requirements? Yeah. God, I get away with it. Okay, the other 5 requirements. Look it up. There is the host. Is another requirement. 5 cái điều kiện khác là gì? Có một người pháp chủ. Yes? If there's a host, then there is an audience. Pháp chủ có người nghe. Yes? There is a place. Có chỗ. You need a place to speak the Dharma. Cái chỗ nói pháp ở chỗ nào? Okay? And there's a time. Có một thời gian. Is it 6 yet? Is it 5? Sarah, it's 5. And what else? Yes? 6 is what? Uh, 时间、地点、听法的人，然后法主，讲法的内容，讲的法，还有一个是请法，对。请法。Okay. So this, so the 6th one you won't mention that there's a hearing. Okay. Thus I've heard. 如是我闻. Okay, that's what's missing in English. Okay. Thus I've heard.
Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Vietnamese, that's what's missing. 5 cái điều kiện khác là gì? Là như thì tôi nghe là cái thứ nhì, người pháp chủ là cái thứ ba, cái chúng là thứ tư, cái thời điểm, cái thời và cái địa điểm là 5, 6. Alright? Okay, going to slide 70. A sutra text, good no advisors. Did all of you not just say, I vow to take across the limitless living beings? What does that mean? You should remember that it is not Hui Neng who takes them across. Shan Chi Shi, Da Jia Qi Bu Dao, Zhong Sheng Wu Bian, Shi Yuan Du, Ren Me Dao. Is that how you pronounce it? Ý bu sư Hui Neng Tu. Chư thiện tri thức mọi người há chẳng nói chúng sanh vô biên tề nguyện độ. Phải nhớ rằng không phải huệ năng độ đó. He says that remember you just made the vows. Okay? Nó là quý vị phải nhớ là quý vị là cái người lập cái nguyện này, không phải ta lập đâu. 72 Sutra text. Good no advisors, living beings within your mind are deviant and confused thoughts, deceitful and false thoughts, unwholesome thoughts, jealous thoughts, vicious thoughts. All these thoughts are living beings. Shan chư sư xin chung chung sân,所谓邪迷心, quảng quảng心, 不善心, 嫉妒心, 恶毒心, 如是等心, 尽是众生. Chư thiện tri thức tâm trung chúng sanh, tức là tâm tà mê, tâm giả dối, tâm bất thiện, tâm ganh tị, tâm ác độc. Các tâm này đều gọi là chúng sanh. Commentary slide on 73. On slide 73. Living beings within your mind are deviant and confused thoughts, those negative thoughts. Why did he say the living beings inside your mind are thoughts? Tại sao nói những chúng sanh trong tâm của quý vị những cái là những cái tư tưởng của quý vị? Why? It says there on the slide. And they're thoughts because you simply you react to the outside living beings. Những cái nói chúng sanh, những tư tưởng là chúng sanh, tại vì những tư tưởng đó là tại nó khởi lên tùy vì quý vị nhìn những cái chúng sanh xung quanh quý vị. Okay? Your thoughts arise because the living beings around you. Okay? Cái tư tưởng nó khởi lên là tại vì mình phản ứng với những người chúng sanh xung quanh mình. That's why the Hinayana they go to the mountains and the deep the high mountains and the deep valleys in order to avoid living beings. Thành bởi về bên Nguyên Thủy người ta tu bằng cách là ta bớt in avoiding living beings, they reduce their thoughts. Bên Nguyên Thủy người ta tu bằng cách ta lên cái núi cao, ta trốn xuống cái thung lũng sâu để tránh con người, tránh chúng sanh thì bớt suy nghĩ. Make sense or not? So they have a good reason to do it. Bên Nguyên Thủy thì có cái lý như vậy. Now you know why they keep on going, you know, they going to retreats, they stay behind four walls in a monastery. Thành quý vị mới hiểu tại sao bên Nguyên Thủy người ta thích núp ở sau cái tường, 4 bức tường của cái chùa. We have a friend in Ontario that they have the area behind the temple where each one gets a hut. Each monk gets a hut. Như cái chùa mà bên Thái Lan mà chùa mình quen đó, họ có phía sau chùa đất cỏ rộng đó, có 5 mẫu. In that temple they have 5 acres. And so they build these huts.
họ cái trong 5 mộ đó, phía sau đó họ mỗi người họ xây một cái chòi để họ ngồi tu. So what happens? You restrict interaction with other living beings. Họ tu như vậy, họ tránh đụng chạm với những người khác. That's how you reduce your thoughts, bớt suy nghĩ. Now you understand why. Okay? But that's Hinayana. They hide behind the four walls. Nguyên thị họ trốn, they hide in the mountain, they hide in the valley, trốn trên núi, trốn xuống thung lũng. They hide between the four walls of the monastery, trốn lên trong bức tường của cái chùa. Phải cô Cọ Ngân? Và chùa đóng cửa lại. You go to the monastery and then you close the doors. You don't allow people to come in to come to the monastery at all. Mình tới cái chùa mình đóng cửa lại, không cho người ta tới. And that's Hinayana. Đó là nguyên thủy. Alright? Any questions? Ai thắc mắc gì không? You don't ask, I'm going to move on. Không hỏi thì đi tiếp tục. There's lots of questions you can ask. You don't ask, it's not my problem. Okay, moving on. 74, Sutra text. The self-nature of each one of them must take itself across. That is true crossing over. Cơ sư chư sinh, sư độ, sư miệng, chân độ. Mỗi người phải dùng tự tánh mà tự độ mới gọi là chân độ. You have to cross yourself over. No one can cross yourself over. Mình muốn độ thì mình phải tự độ mình. Không ai độ cho mình được hết. Typically, we go to the temple and you say, Master, you have to come back and save me. Quý vị tới chùa nói thầy tu chừng nào mà thầy đắc đạo trở về cứu con nghe chưa? Sounds familiar? Tell your master, remember me, huh? Come back and save me. Nói cái vị nói ông sư phụ đó, thầy nhớ trở về cứu con nghe chưa? Okay, and there's no such a thing. Không có chuyện như vậy được. You cannot be saved. You have to save yourself. No one else can save you. Mình phải tự cứu mình, không ai cứu mình được hết. Okay? All the teacher can do for you is show you how to save yourself. Cái người thầy là chỉ có thể chỉ cái phương pháp mà tự độ mình thôi, chứ người thầy không thể nào độ quý vị được. Ông Phật không thể nào mà là thành Phật cho quý vị được. The Buddha cannot become a Buddha on your behalf. Yes, sir. Red. Did you say that all thoughts are living beings that have to save themselves, have to take themselves across? Did I get that? Did I misunderstand that? The self-nature of each living being must take himself across. Okay. Each thought is a living being, and each living being must take himself across. Yes. Mỗi cái tư tưởng là một chúng sanh, và mỗi chúng sanh phải dùng cái tự tính của mình để mà tự độ đấy. Không ai có thể độ cho mình được. Question? Yes. Why is each thought a living being? Just accept each thought a living being and then eventually you see why. This is very advanced. This Buddhism 3001. No longer Buddhism 101. Okay? Yes, orange. Master, is it because thoughts have a life of their own? No. It's all those. It's a lot more involved than I can explain to you. Nó rắc rối như thế dạng gì cũng được. Okay, Blue, go ahead. Yeah. Go give it a shot, Blue. It seems like we experience other people through the thoughts we have about them.
the decision we make in our mind about whether we like them or not, or they're good people or not. Very good. It is. This is the advanced part of Buddhism that I don't even dare touch. And these therapists go into the deep end of Buddhism. This is the kind of thing we try to avoid, because once you open the can of worms, it's not enough time to discuss it. Okay. This is the kind of thing where if you get into that, you can make a fortune, because they have to come back and keep on seeing you until the end of time. Okay, because it's not meant for discussion. This is the part where you tell them what to do. If you discuss it, that's academics. We don't do academics. There's no interest in me personally in explaining everything. I tell you how to do, what to do, so that you understand all these things by yourself. I don't need to explain to you. This is a huge difference between teaching Mahayana in a temple versus teaching Mahayana at an institution, educational institution. They can discuss it, until the end of time. They never run out of things to discuss. But for us, we show you how to do it. You get there very quickly. Sự khác biệt, mình không có bàn những cái chuyện nào mà nói nhiều quá, nhiều cái chi tiết mình nói, càng nói thì họ càng hỏi, mà hỏi á, mình trả lời nó càng hỏi thêm nữa, nó vô tận, không bao giờ nó ngừng, nó xong đủ hết, đủ thì giờ mà giảng những chuyện này hết. Thành ra những cái chuyện này là thuộc về cái tri kiến, mình né cái tri kiến. Cái Phật pháp mình á là chú trọng cái phần là mình dạy cái A để ta mở trí huệ. In Buddhism, the key in Mahayana teaching is to help you unfold your wisdom so you can understand yourself. Okay? Cái Phật giáo mình chú trọng là mở trí huệ chứ không phải là cái tri kiến. We don't put that much emphasis, okay, in knowledge. You only need to know enough to open your wisdom. Cái Đại thừa mình nó khác chỗ đó. Đại thừa mình chỉ muốn dạy cái vị đủ để quý vị mở trí huệ thôi. Only enough. That's it. No more. Hỏi nhiều quá không thèm trả lời. He asked too many questions. We don't know. I don't know. Yes, question. So you said the self-nature of each one of them must take itself across. The question is, if that's the case, why in 49 days one can rely on others to send one to the Amitabha Pure Land? That's an expedient. You can't take them across. You only put them in a position where it's best for them to take themselves across much faster than otherwise. Much faster. Câu hỏi là nếu như tự tính mình cần phần tự độ đấy thì tại sao mình gửi ta Tây Phương Cực Lạc làm cái gì? Thầy nói mình gửi qua Tây Phương Cực Lạc là một cái phương tiện thôi. Tại vì mình không gửi nó luân lạc trong luân hồi thì nó lâu hơn nhiều. Còn mình gửi họ qua Tây Phương Cực Lạc thì họ được dạy để mà tự độ lẹ hơn nữa. If you don't send them to the Pure Land, then they will keep revolving in the wheel of reincarnation so much longer, because it's very hard for them to ever meet with the Pure Land Dharma again. Okay? Phải nhớ rằng cái kiếp này gặp cái pháp vãng sanh này mà không đi được cái kiếp sau chưa chắc gặp lại được đâu. It's very rare to be able to encounter this particular reverse Dharma. Okay? And if you miss this boat, there's no telling when you're going to see it again. Probably a very long time. That's the truth. We're not fear mongers. Thầy nói cái này là sự thật, sự kiện chứ không phải là chuyện nó đùa cho quý vị đâu. Hù quý vị đâu, không có đâu. Cái vị biết không? Personally, when I met my late teacher, khi mà thầy gặp ngài Tiên Hóa đó, okay, I always scolded myself. Why couldn't I meet him earlier? Thầy mình tiếc dễ sợ, tiếc là tại sao mình không gặp ngài sớm hơn được nữa. Okay, to the point where I only got a few pointers. Đến độ mà ngài chỉ dạy mình có vài chiêu thôi. Còn tụi kia tụi nó ngài dạy tụi nó là ngày đêm. Whereas his true disciples, he taught them day and night.
So that's why it's so difficult to encounter the proper dharma. Thành quý vị phải nhớ đó, gặp cái chánh pháp nó khó dễ sợ. Just think about it. If you want to learn Mahayana nowadays, thì hỏi quý vị bây giờ quý vị muốn đi học Đại Thừa, where are you gonna go? Please tell me. Thì muốn đi học Đại Thừa quý vị đi ở đâu bây giờ? Tell me. Where do you go? The Dharma is right here in the US, and most people don't even know. Cái Đại Thừa hiện mỹ nó có mặt ở xứ Mỹ này, mà vô lượng vô bi chúng sanh không biết nó có mặt ở đây nữa. It's right here, and people don't even know about it. And if you lose this human body, khi quý vị mất cái thân con người nào rồi đó, okay, it's not that easy for you to encounter the Dharma again. Lỡ chứng đò này đừng có hòng mà gặp lại được đâu, khó dễ sợ lắm. Yes, go ahead. Do you mean we send them to the Pure Land, then they help themselves to become the Buddha at the Pure Land under Amitabha's supervision? Right. When they go to the Pure Land, it's called expedient. Tại sao mình gửi tới phương cực lạc? Mình gửi tới phương cực lạc là tại vì bên kia là cái ngài A Di Đà Phật là ông thầy giỏi nhất, mình quý vị sẽ có được. It's in the spirit of sending him to the best teacher available. Okay, and that teacher would teach them how to use his self-nature to cross themselves much better than we can. Thành gửi ông thầy ngài có A Di Đà Phật, ngài kia ngài sẽ dạy cho họ cái cách mà họ dùng tự tánh của họ để mà tự độ hay hơn mình có thể dạy họ. Okay. Mình dạy không được. Look at Gojin back there. Master YongHua is gone and she's still here. Quý vị để ý không? Ngài Tiến Hóa, cái đệ tử ngài Tiến Hóa ngồi sau kìa, cái cô ngồi sau kìa, ngồi y sau này. Okay. Ngài đã chết rồi, cô vẫn còn ở đây như được. Nó khổ như vậy đó. One of the greatest teachers in the history of mankind, Master YongHua. And the proof is that how difficult it is to cross over people like her. Ngài Tiến Hóa là một cái đại thiền tri thức. Quý vị không thể tưởng tượng ngài giỏi chừng nào đó, mà đệ tử ngài vẫn lẹt đẹt như thường. Khó như vậy, that's how difficult it is. Okay, you can't help her. Cannot help her. Yes, go ahead. Is the 49 days in terms of the Pure Land for old people only? What about young people like me? How young are you? This is from Din Tai. How young is he? Din Tai, how young are you? 25. 25? That's too young. We don't do 25. 26, but not 25. Phải là 49 ngày cho người ta lớn tuổi. Còn mấy người trẻ tôi sao thầy nói mấy tuổi rồi, nó 25 tuổi thầy nói trẻ quá, 26 tuổi chúng tôi mới bắt đầu làm việc. Yes. Red. 사람이 다시 태어나면서 새로운 이제 삶을 살게 되는데 왜 그 전에 있었던 이제 삶에 대한 기억이 전혀 없는지 그것을 이으려면 어떻게 해야 되는지 알고 싶습니다. Translation. When a person reborn and then they take on a new life, but there's no memory of the past life. So how do we connect it to that? Connect to what? Why do you need to connect to past lives? The past is gone already. Go chi go cờ thở. Quá khứ là đi qua rồi. The past cannot be attained. Why do you look at the past? Don't look at the past. Đừng có nhìn nữa. Okay? The past is useless to you. Cái quá khứ nó chẳng có gì hết.
It's what you do right now. That's all that matters. Right now, today. Cái quá khứ nó không quan trọng. Bây giờ mình làm cái gì thôi. What are you doing? Okay? Anything? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? So why do you say true crossing over? What is true crossing over? But then there's also false crossing over. Nếu mà nói mà chân độ thì cũng có giả độ. Right? There's a fake crossing over and the true crossing over. Anyone ever wonders what is a fake crossing over? Thầy nói là cái độ giả là gì? What is a fake crossing over? The true crossing over, you cross yourself over. So what's the fake crossing over? Chân độ là mình tự tánh mình độ lấy. Còn giả độ là sao? Yes, Billy. Billy is an expert at this. I think I just heard what Master just said. By letting Master help us to cross over. That's right. That's fake crossing over. You're damn right. I mean, you're very right. Thầy mà nói, ông thầy nào mà nói cái gì là thầy hứa thầy để cứu cho con, cái đó là giả độ. So in other words, if any of your master says, I promise to save you, it's called fake crossing over. Thầy hứa con, thầy sẽ độ cho con, thầy sẽ cứu cho con. Cái đó là giả độ nhưng là chân độ được ấy. Okay? You have a question, Green? Yes, Master. So does that mean that doesn't really exist? What do you mean it doesn't exist? How can you say that? Well, that if someone says... You're so ungrateful. I'm asking, Master. It means... You got where you are today. I remember several years ago, you walked in my office and you cry and cry and cry and cry. Cái người nào nói công nhận người này người công nhận vô tình bạc nghĩa. I know I was horrible, Master. Nghe nói về ông Tần thầy nó trời đất ơi 7 năm trước nó bước vào cái phòng của ông Ngọc thầy nó khóc bù lu bù loa tầm 1 tiếng đồng hồ. 1 hour. I ran out of Kleenex. Hết cái giấy mà chùi mặt luôn. Một cái thick box like this. Continue. Make your point. Ungrateful person. Master, I'm not too sure I understand the fake crossing over. You mean that if a monk says that I'll help you get across, that's true? They will or they won't? They can't. Well, that's what I thought. I was just trying to get verification that in fact they really cannot. You're hurting my business. Move on. Okay. I'm sorry, Master. Hỏi thầy là vậy chứ thầy mà nói thầy độ con là thầy độ giả độ thiệt. Thầy nói làm ơn con đi qua thầy khác giùm để con đang phá cái business của thầy. Move on like Shakyamuni Buddha, please. There's true crossing over and fake crossing over. According to the sixth patriarch, only he would put it that way. I don't necessarily agree. Có lục tổ mới nói những cái chuyện này thôi. Ngài nói là có cái chân độ với là thì đương nhiên phải có hàm cái bóng đen, cái bóng có nghĩa là có giả độ rồi. Nhưng Ngài nói là chân độ tự bay tự độ lấy. So the true crossing is that you cross yourself. Mình tự độ lấy, mình tự cứu mình lấy. Thành ra ông thầy mà cứu mình là đồ giả. So in other words, he's saying that all the monks out there says, I'm going to help you, I'm going to cross you over. It's fake crossing over. That's all it means.
Ông thầy mà nói tao độ cho con, thầy độ cho con, thầy cứu cho con, cái đó là đồ giả. Why is that? Because the teacher cannot cross you over. Tại ông thầy không thể nào độ cái vị được. The teacher can only teach you how to cross yourself over. Tại vì cái người thầy không thể nào độ cho cái vị được. Người thầy chỉ dạy cái vị cái phương pháp để mà tự độ thôi. That's all there is to it. That's what the Buddha had to do himself. Đức Phật phải làm như vậy luôn nữa. It's not us. Okay? All Buddhas have to teach you how to do it. Tất cả người thầy đều phải dạy cái phương pháp để mà tự độ. They cannot cross you over. You have to cross yourself over. Mình phải tự độ lấy. Is it clear? Is that simple? Yes. Orange. Dạ thầy, vậy mấy cái lời nguyện mình nói độ vô lượng, nguyện độ vô lượng vô biện chúng sanh là sao thầy? Đừng có hỏi. We say, what about the vast vow? I vow to cross over all living beings. I said, don't ask those types of questions. What about those vows? They're fake vows. Boy, it's getting so deep here. Thầy nói những cái câu nguyện đó là những cái lời nguyện giả. I don't know. Can we be honest with each other? Mình nói chuyện với nhau một cách thẳng thắn được không? You really believe these vows? Please don't quote me. Quý vị thiệt sự nghe những cái câu quý vị tin được không? I would tell you honestly, the first time I heard these vows, say, what? Say what? Thầy nói thiệt, quý vị lần đầu tiên thầy nghe những cái câu tứ hoạn thiện nguyện vậy đó, cái bốn cái câu thiện lời thề này, thì giật mình, nó nói trời, sao mà bao chết chòe dữ vậy? These people they're something else. They're the best salesman on this earth. I'm honest with you. Honest to God. I said myself, these Buddhists are something else. Khi mà thầy nghe đọc cái bốn cái lời hoạn thiện nguyện, thầy nói trời, Phật giáo nó giỏi dễ sợ, nó buôn bán hay dễ sợ. I said, these are greatest salesmen I ever met. And honestly, personally, I said, nah. Thành thực thầy nói cái vị nghe cái bốn cái lời thề này, thề nguyện, thầy nói là nghe cho vui vậy thôi. Didn't happen to you. That woman, yeah, green. Yeah. Dạ, cảm ơn thầy nha. Tại mình nói tiếng Việt không có đỡ dành. Cứ nói đại đi. Sợ gì dạ. Tại muốn nói gì cái tâm của mình thôi. Đúng rồi. Nói tiếng gì cũng được, Quảng cũng được, Chiều cũng được, gì cũng được, nói đại đi. Nói đại ra, cảm ơn thằng cho họ quấy gì. Thầy được cho họ cho quấy gì đó, bọn họ tấm tánh. Don't translate this. Lại đó, các bọn này không có tấm tánh. Chỉ còn ai chửi động đó, nhiều khi nó muốn đi chết đó. She's crying. Don't translate. Bây giờ quấy gì rồi đó, không có. Bây giờ để cảm ơn thầy nha. Okay. Everything is good. Translation. Có ai dịch được không? No translator. Oh, thank you, Lord. Chiều Châu nói gì? Cô nói gì vậy? What did she say? Hả? Cái cô Thân Hương cô nói gì vậy? People said she's using a dialect no one can get here. Thank you. Nói lại dùm đi. Please repeat. Please be patient. Nói lại để lặp lại dùm đi. Nói từ từ, đừng có khóc.
Con này nó thử thách đủ thứ mấy dễ sợ không? Mình giảng trí thức rồi khóc. Lúc trước cậu chưa có quy y ở với con gái muốn tự tử hoài, bây giờ quy y với thầy cũng vui lắm, cậu không muốn tự tử nữa. Cô nào? Bác cô này hả? Dạ. Ui giời ơi. Quy y chứ không muốn quy y, nói vậy thành ra nói vậy. Đừng có hỏi. She says that in her own terms, her own language, she says, before she took refuge with me a couple of months ago, she had suicidal thoughts, lots of suicidal thoughts. After taking refuge, though, she no longer feels like killing herself, but I do feel like killing myself. Yeah. Bác nói quy y giờ bác cảm ơn thầy, tại vì bây giờ hồi xưa nóng tánh lắm, bây giờ hết nóng tánh rồi, quy y với thầy xong giờ vui lắm. She says also before taking refuge, she had a temper. After taking refuge, her temper is almost intact. Very good. Cái gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Tại vì thiệt ra là mình gặp tới cái chùa này, gặp mấy người xung quanh đó, họ hiền. Thật tự động mình tính mình nó hiền. What happened is that you go near yellow, you touch yellow, you become yellow. So a lot of people, I don't mean to brag. A lot of people in this temple, most of us are very kind, very patient. Okay, someone even could sit in full lotus for 7 hours. Can you imagine what kind of patience it takes to sit for 7 hours? Huh? That's patience right there. Okay, if you sit for 7 hours, your temper, big time. Cái việc như có nhiều người, bây giờ con người mới ngồi kiết già 7 tiếng đồng hồ liên tiếp. Các vị biết ngồi 7 tiếng nhưng mà là cái tính nóng nó sẽ dẹp xuống, nó xẹp xuống. Okay. And it's the testament to the people in the temple. I had nothing to do with cái bớt nóng nó, bớt giận đó là vì tại nghe pháp với những người xung quanh đó như vậy. Okay. So keep coming, keep cố gắng tới đây. Whereas the suicidal thoughts, những cái tư tưởng mà tự tử. Why does she have fewer thoughts of suicide? Tại sao ít có tư tưởng tự tử? Why do you think? One of the very helpful things at this temple, một trong những cái mà đặc điểm của cái chùa này đó, okay, is that you guys don't realize that, but 5 years ago, quý vị không biết chuyện này, 5 years ago I started Saturday night mantra to help people who are depressed. 5 năm trước thầy bắt đầu mở cái khóa mật tông tối thứ bảy để giúp những cái người mà bị bệnh chán đời. Okay? And we've been building momentum. Mình càng ngày nó càng mạnh. Okay? People used to come to Saturday night for an hour and they have relief from depression. I know that. Hồi trước lúc đầu vào tu okay, bắt đầu tu cái tối thứ bảy đó, thầy biết người ta tới, những cái người mà chán đời ta tới đó và tiếp tục tới hoài. That's why they kept on coming back, by the way. Okay. Họ tới rồi họ được trong một thời gian 1 tiếng đồng hồ đó, họ cái tâm thần họ nó vơi, họ không còn bị chán chường nữa. Okay, họ được cứu 1 tiếng đồng hồ thôi. And that's why the following week they came back to get relief for 1 hour. Rồi tuần sau họ trở về để được giúp được 1 tiếng nữa. So week after week, từng tuần như vậy, eventually it will reduce the depression. Làm như vậy từ từ nó cái bệnh chán đời nó vơi từ từ như vậy. You keep coming. I told you that a few times. I'm sure people don't pay attention. Ta đã nói cái chuyện này vài lần rồi, thầy biết cái vị không để ý. I noticed all these things. We did all these Dharma assemblies to help you. Tất cả những cái pháp hội mình để giúp quý vị. And I realized 5 years ago that a lot of people
had depression. 5 năm trước thầy biết là rất nhiều người họ bị bệnh chán đời. And that's why I started Saturday Night Mantra. Bởi thầy bắt đầu cái khóa mật tông thứ 7. Okay? And this lady here, she likes to come to those things. Mấy cái bà này bà thích tới mấy cái đó. Okay? That's why she had help with depression. Từ đồng tới từ được giúp với cái bệnh chán đời. I tell you, in the future, word to spread around, and Saturday night will be by invitation only. Or we might start lottery. Yeah, right. Okay. Tiếp tục mà tới mà tu đi, càng ngày nó càng bớt. So just keep coming, and good things happen naturally. That's what we do. Mình âm thầm giúp đỡ. Ai tới tu được giúp đỡ. Okay. Question, yes. No, it's not available. No. 25 people under 25 and internet people. Derek said you can lead a horse to water, but you can't make him drink. That's correct. Okay. All we can do is convince you to do it. That's all. That's what we stop. Thì người ta nói là mình dắt ngựa tới sông thì nó phải tự uống, mình không bắt nó uống được. Thì là như vậy đó. So sometimes the teacher needs to use experience called fake crossing over. Thành nhiều khi ông thầy, bà cô đó, thầy dùng cái phương tiện hoặc là cái miệng nói mình độ, thiệt ra là mình khuyến khích người ta tự độ. So the fake crossing means that we encourage them to cross themselves over. That's all we can do. Chỉ làm được như vậy thôi. Okay. So now going back to the point here, you really believe in these things? You know, it's not real. How can you cross living beings you don't even know? I mean, I'm sure there are a lot of living beings. One look at them and say, "No, I'm not crossing over this guy." So is it for real? Are these things for real? Thầy hỏi cái vị, nếu mà cái vị suy nghĩ lại cho coi, những cái hoàng thệ nguyện nó rộng quá, sao mà nó thực tế là không? Is it for real? You really believe it? I didn't. Trước thầy không tin. It's not possible. Mathematically, it's not possible. Dùng toán học là suy luận ra không thể nào mà làm được. It's not possible. So at first I didn't believe it. Lúc đầu thầy không tin chuyện này. I said, yeah, you can talk all you want, but it's all talk. Okay. Yes, internet. Was the sixth patriarch and the Buddha the only ones that were able to cross themselves over? You can cross yourself over. Any living being can cross themselves over. Anyone. Tất cả mọi chúng sanh đều có thể tự độ được hết. Even without a teacher. It takes a little bit longer, that's all. You know why? Because you think you don't have a teacher. Actually, there's a teacher that's helping you. You don't even know, that's all. You believe you don't have a teacher. Actually, when we help you, you don't need to know. So you think you don't have a teacher. Actually, we're helping you. Why is that? Because we owe you. Nói chúng sanh cũng tự độ, tất cả đều tự độ. Tất cả tự độ được. Ngay những người chúng sanh không có thầy, sao thế này? Không có thầy tự độ được luôn. Tại sao vậy? Tại vì Phật Bồ Tát âm thầm giúp đỡ quý vị mà quý vị không biết luôn nữa. Tại sao như vậy? Tại vì Phật Bồ Tát nợ quý vị.
Nợ phải trả. You have to pay. All right. So what, did we answer the question? We did answer the question. Okay, good. I don't know what the question was. 76, Sutra text. What is meant by the self-nature taking itself across? It is to take across by means of proper views, living beings of deviant views, affliction and delusion within your own mind. 何名自性自度，即知心中邪见烦恼愚痴众生将chân siêng độ. Tại sao gọi là tự tánh tự độ? Nghĩa là các chúng sanh trong tự tâm là tà kiến, phiền não, ngu si đều dùng chánh kiến độ. What are these proper views? Proper views are the non-deviant views that are consistent with the laws of cause and effect. Chánh kiến là những cái cách nhìn, cái hiểu biết mà nó tương ưng với cái luật nhân quả. Okay. So you take over by the proper views, the living beings of deviant views, affliction, delusion within your own mind. Mình độ chúng sanh bằng những cái của những cái tà kiến, của những cái phiền não, của những cái ngu si trong cái tâm mình bằng những cái chánh kiến. Okay. Is that all? Chỉ cần chánh kiến là xong hả? This is why the six patriarchs are so incredibly. It looks so simple and yet it is so accurate. Ngài Lục Tổ, Ngài chỉ nói rằng quý vị muốn độ những cái tà kiến này, cái phiền não này, cái ngu si trong tâm mình, okay, là dùng chánh kiến mà độ. Nghe trong Ngài giảng gì mà thiệt ra rất là chính xác, rất là cao siêu. This is why the non-Buddhists think they understand Buddhism, because of course, it's obvious, isn't it? That's why it's so beautiful. You can comprehend it at so many different levels. Because if you have deviant views, you have afflictions, you have delusion in your mind. Tại sao như vậy? Tại vì nếu như quý vị có tà kiến, quý vị có phiền não, quý vị có những cái ngu si. Anyone has that problem? Deviant views? Afflictions? Stupidity? Okay. How do you save those things? By having proper views. Muốn độ những cái đó làm sao? Bằng có cái chánh kiến. The starting point is the proper views. Bắt đầu bằng cái chánh kiến. Okay. You don't have the proper views, you're gonna get lost. Cái việc mà không có chánh kiến, bước đầu tiên mà không có chánh kiến, thì quý vị sẽ lạc đường. It's that simple. Okay? That proper view is the compass. Cái chánh kiến là giống như cái gì đó, cái kim chỉ nam, kim chỉ bắc, whatever. Okay?
Nó phải có biết hướng đó, mình đi mới thoát được. You need a compass in order to go in the right direction. Phải có cái kim chỉ nam á, để biết hướng đi, mình không mới lạc được. Không có cái hướng đi mình sẽ lạc. Don't have the compass, you will get lost. That's why. Okay? So, that's why when you try to talk to someone, thành ra cái ý nghĩa là sao? Khi mà quý vị nói với người khác, nói chuyện bàn chuyện người khác. Okay? I heard so many people coming to us, a lady coming here for the relics and then they say I meditate for 30 years now. Cái bà kia bà nói, bà tới qua cái chị làm xá lợi xong bà nói chuyện mấy người trong chùa, nói tôi thiền 30 năm rồi. I've been meditating for 30 years. Okay, I took a look at her. Thầy nhìn liếc bà có từ 30 năm là thiền là sao? I was curious. You meditate for 30 years. Wow. I don't have 30 years of meditation. Mình tò mò, tại mình đâu có thiền được 30 năm. I only have 25 years. So I was curious. Thầy cũng tò mò, mình mới thiền 25 năm, nhiều thiền qua thiền 30 năm là sao? So I look at this woman who says, I meditate for 30 years. I look at her and say, 30 years and that's all you got? Thì mới nói, cái bà này, ủa, thiền 30 năm rồi, mà tại sao mà trình độ thấp dữ này? Because she opened her mouth, she spoke nonsense. She had deviant views. Tại vì bà mở miệng ra bà nói chuyện tầm bậy không à. Tại vì cái đầu toàn là tà kiến không. She only speaks nonsense. Deviant views. That's why. That's how dangerous it is. Cái vị tu hành nó phiền chỗ đó. You have to be grateful to Master Huệ Năng. Quý vị phải biết ơn Ngài Huệ Năng. He spells it out for you. Ngài vạch đường ra cho quý vị. You know, everyone who wants to learn Buddhism, mấy cái người quý vị đi học Phật giáo toàn là they pick up a book, đọc sách, you get on the internet, quý vị tới lên mạng coi, nghiên cứu tài liệu. You know, these people, I remember this guy who went to Berkeley Monastery. Nhớ cái ông người Việt Nam đó. Okay. Tới cái chùa Berkeley ở trên Bắc Cali đó, của đệ tử ngài Thiên Hóa đó. Ông nói là tôi có 2.000 cuốn sách tiếng Tàu. He says, I have 2,000 books in Buddhism. I went to China and lived in China for 10 years to learn language. Tôi qua bên Tàu á, tôi ở 10 năm rồi để học tiếng Tàu thôi, để tôi có thể nghiên cứu được những cái sách này, so that I can research all these books. I read them all. Đọc 2.000 cuốn sách. And I looked at the Heng Shuo and said, you look like the kind of person who has wisdom, so I want to give you all my 2,000 books. Rồi ông nhìn thằng thật mới nói là thầy á, có người có người giỏi, tôi muốn cúng cho thầy 2.000 cuốn sách của tôi. And what level is he? Please don't ask. Đọc 2.000 cuốn sách. You think you read after reading 2,000 books in Buddhism? Does it help? It didn't help this guy. Đọc 2.000 cuốn sách, nghiên cứu 2.000 cuốn sách, còn nghiên cứu kinh dịch nữa. He also studied the I Ching. He's an I Ching expert. Nghe coi dịch giỏi lắm nữa. Học tiếng Tàu và để nghiên cứu kinh dịch luôn nữa. Ở Tàu kiếm thầy dạy kinh dịch. He went to China, to Taiwan, I don't know, I forgot the country anymore, and learned a language, and then look for an I Ching expert and learn from these experts. It's level too low, trình độ thấp quá đi. Because, tại vì deviant views, tại vì tà kiến. Dễ sợ, isn't it scary? Think about it. What am I trying to tell you? Thầy đang muốn nói cái gì đây? What is proper views then?
Let's get to the bottom of it. What is proper view? Chánh kiến là cái gì? Is it from reading books? Đọc sách phải không? Is it from reading 2,000 books? Đọc 2.000 cuốn sách hả? No. Then what is the proper view? Chánh kiến là cái gì? Why is you quiet? Speak up. Orange. What's proper view? Có cái gì mắc chọn pháp, quên cái từ đó. Cái gì? He said something I don't remember. Then don't say anything. Con quên cái tên nó rồi. Không quên thì giơ tay làm cái gì? Trời đất ơi. Some people are so deviant. Tà kiến dễ sợ luôn. Over there. Mình mở mang là mình tự lực. He said, cultivating your mind will open up, your wisdom will unfold. Đúng. She's too old. I don't want to hurt her feelings. Bà già quá. Sợ bà buồn. And then she have a heart attack. What am I going to do? Bà buồn, bà tim nó đứng lại. Mình khổ lắm. Hay lắm. Next. Yes, internet. Proper views is developed from hearing the proper dharma. Nghe chánh pháp. Nope. Not quite. Nghe chánh pháp. What's the difference between hearing the proper dharma and reading the proper dharma? Cái sự khác biệt giữa nghe chánh pháp và đọc chánh pháp là sao? He read 2,000 books on the proper dharma. Ông kia cái chùa của ông trên kia đó, nó đọc 2.000 cuốn sách của chánh pháp đó em. Yes, sir. 2,000 books in proper dharmas. I can't read 2,000. I don't have that kind of time. Yes. Read. 要开启自性的智慧。Open the wisdom of your self nature. This guy read too many books. Ông này đọc sách nhiều quá rồi. Maybe 3,000 books already. He's younger, so I don't have to be gentle to him. Ông này trẻ hơn mình hành hạ ông được. Anyone else? Mr. Beaumont, you must have an opinion. Now he's quoting Patriarch Sutra. Well, is it like the Patriarch Sutra has to have no view of the self, no view of others, no view of living things, and no view of life? Those are proper views. Nice try. Try again. Anyone? Billy? Master, I think that we ran this over with you earlier ago. Of course. Is that you're gonna show us how to get there, but not bringing us to there. But it's all up to you how to cross over there. It's by yourself. Excellent, Billy. What did you say? You got the general idea, yes. I'm making fun of you, but you got the general idea. Yes, very good. So what is the proper view? Chánh kiến là cái gì? There's theoretical proper view and actual proper view. Có cái chánh kiến có hai phần. Một phần là lý thuyết, một phần là cái thực tập. One is theory, one is practice. Okay? The theory is you learn the theory from learning from an enlightened teacher. Cái chánh kiến là khi học cái pháp từ cái người thầy đã đắc đạo rồi. So far so good. The first part, you have to learn it from someone who's enlightened. The difference is that the enlightened person will teach you what you need to know. If you read 2,000 volumes, you can get lost. Tại vì cái người giác ngộ rồi sẽ dạy cái gì? Những cái gì quý vị cần biết.
Còn nếu quý vị đọc 2.000 cuốn sách đó, là quý vị sẽ lạc đường. Is that clear? You read too many books, some book, you can get lost. You cannot tell the difference why then Paranirvana Sutra says so, and then Patriarch Sutra says differently, and then Flower Dormant Sutra will contradict that. You cannot tell why. So the more you read, the more of a big mess you have up there intellectually. Is it clear? Everyone please listen carefully. Thầy nói cái gì nó quan trọng lắm, tại vì cái gì đọc sách đó, thật nhiều cái sách nó choảng nhau. Khi đọc kỹ những sách từ từ nó thấy những sách nó choảng nhau. Okay. Kinh A Hàm giảng nó khác, kinh Phương Đẳng giảng khác, kinh Bát Nhã giảng khác, kinh Hoa Nghiêm giảng khác. You read the Agama store is different from the Vupalya whatever. And it's different from Patriarch store, and it's different from the Lotus store. It's different from the flower adornment store. There are a lot of contradiction. So you read them, your mind is messed up. Đọc không á, nó nguy hiểm lắm. Yeah? That's a problem. You read all the proper things, all the proper teachings, all the proper dharma, you still can get confused. Is that clear? You agree or disagree? Quý vị đồng ý không đồng ý? Only me. Okay. I'm the majority. I don't care. So far, so good? So in theory, yes, there's a section where you can find the proper teaching. Okay? But with that, inherent in that is you have some confusion because of the contradiction. Potential contradiction. Okay? Thành ra thứ nhất tôi nói về cái lý đó, cái vị đọc những cái kinh tạng mình phải có cái chánh kiến ở trong, nhưng nhiều khi những chánh kiến đó nhiều khi nó có sự xung đột ở trong. So far so good. So the real proper view is what? Thành cái chánh kiến chân chính là gì? Thì we talk about true crossing over and fake crossing over. So we can also say fake proper view and true proper view. What is true proper view? Chân chánh kiến là cái gì? Yes, San Diego happen to be orange. Implementing what your good knowing advisor tells you to do. Exactly. Are you a disciple yet? Cái chân chánh kiến là khi người thiền tri thức sửa lưng quý vị. Cái đó là chân chánh kiến. Chỉ khi nào được sửa lưng mới có thành chân chánh kiến, còn nếu chưa bị sửa lưng nó chỉ là lý thuyết thôi. Let me tell you, let me in on a secret. Okay? I explain in Vietnamese. Okay? What did I say? Oh my God, I forgot. It's so important. The proper view is when your good knowing advisor corrects you, corrects what's wrong with you. That's a proper view. That's a true proper view. Why is that? Tại sao như vậy? The purpose of the proper view is that you go in the right direction, remember? Tại sao như vậy? Tại vì quý vị nhớ hồi nãy thầy định nghĩa cái chánh kiến dùng chánh kiến để quý vị đi đúng hướng. Cái người thiền tri thức khi mà sửa lưng quý vị để sửa cái hướng quý vị. So whenever the good know advisor corrects you, it's correction of the course. Is it clear? Nghe rõ ràng không? Ông thiền, ông thầy ông mắng
ông sửa lưng mình là tại vì ông đổi cái hướng cho mình lại cho nó đi đúng hướng. Cái đó mới gọi là chánh kiến. Because you think you have the proper view based on the book, then teacher says no, the book is the book, so for you it's like this. Thành ra cứ tưởng tượng mình đọc sách cứ nói sách nói như vậy thì sách đó là lý thuyết thôi. Còn đính đối với cá nhân cái chánh kiến là cái chỗ cái sai. Where you wrong, that's called proper views. That's my definition of proper views. Định nghĩa cái chánh kiến thì nó khác. Is that clear? Agree, disagree? You will not find this definition in the books. Cái này không có trong lý thuyết, because all the sutra and scriptures can do for you is give you the general theory. Okay? But you need someone to point out to you what's wrong with your understanding of the proper teaching. That's a proper view. Cái kinh điển á, này cho cái lý thuyết về cái nào là chánh hay là tà thôi. Điều phải cần một cái người thầy á để sửa lưng quý vị, cho quý vị hiểu cái chỗ nào quý vị hiểu lầm ở chỗ nào. Cái chỗ mà quý vị hiểu lầm đó rất là nguy hiểm, khiến quý vị trật đường rầy. It's where you're misunderstanding. Okay? That's when you will get you derailed. Questions? Are we happy? No questions from the internet? Okay, have a few more minutes. 78, Sutra text. Once you have proper views, use rational wisdom to destroy the living beings of delusion, confusion, and falsehood. Each one takes itself across. 既有正见，便般若处，使般若处打破愚痴迷惘众生各个制度. Đã có chánh kiến thì dùng trí bát nhã để phá các chúng sanh ngu si mê vọng, mỗi người phải tự độ. Okay, once you have the proper views, then you can use different tools in order to destroy all these things that are obstructing your progress. Một khi quý vị có chánh kiến rồi, thì quý vị có thể dùng rất nhiều cái phương tiện khác nhau, những cái pháp bát nhã để quý vị phá tan, đã phá được những cái chướng ngại trong cái việc tu hành của quý vị. Alright? Questions? You have time for another? It's one more minute. We stop here at number 80. Ngừng lại ở đây là tấm 80. Any final comments? You agree with the definition of proper views or not? Quý vị đồng ý với cái quan niệm mà chánh kiến là không? Yes, go ahead. Question. How do we make ourselves worthy to find a proper teacher? I don't know. I don't have a teacher. Why do you ask me? Sao mà xứng đáng để được dạy? Yes, Billy, how do you make yourself worthy? Just pray Quang Yang Posa Amitabha to help us find a good advisor. No, that's not to make you worthy. You pray when you said, next time. Nói cầu cứu Quán Thế Bồ Tát, A Di Đà Phật, ta nói cầu cứu không được đâu. Tại cầu cứu thì ngài Quán Thế Bồ Tát, ta phải nói thiệt cho con nghe, con phải đợi thêm một tí.
So how do you make yourself worthy? How do you make yourself worthy? Very quickly. I don't have a lot of time left. Để hết thì giờ rồi. You pressing me now. These internet people. Too much pressure. Yes, Green. How do you make yourself worthy? Practice giving. Practice giving. Cho bố thí. Nope. Not enough. Bố thí chưa đủ. How do you make yourself worthy? Listening good no advisor. Nghe lời thiện tri thức. Not enough. Chưa đủ. Become master slave. Excellent. Làm nô lệ cho thầy, nó đúng quá. You know, when people talk like that, they're the most ungrateful people on this earth. Quý vị phải biết, kinh nghiệm thầy cho thầy biết là những người mà cái miệng nói như vậy là cái đồ vô ơn bạc nghĩa. If you really understand, you will tell others because you want to make yourself more worthy than others. Why would you tell others? Mình biết cái đó là bí mật đó, sao mình nói người ta nghe, người ta hơn mình sao? So I don't believe these people who talk too much. Yes, Billy. Donation box. It's right there behind you. So, how do you make yourself worthy? Làm sao? It depends on others because I really, my teacher really sort of let me die in the wild. Thầy trả lời cái này không được tại vì ân sư của thầy để thầy chết lên chết xuống. I'm still bitter about it. Vẫn còn cay cú chuyện này. Now you see, maybe we don't have an altar for the patriarch. Chắc mình không có cái bàn thờ tổ tiên, tổ sư. You notice like Master Sheho has a statue of Wei Mountain Temple. Does it look like him? No. Để ý cái tượng Ngài Tiến Hóa, đừng Lưu Sơn Từ đâu có giống Ngài tí nào. Thầy vẫn giữ cái tượng ấy như thường. That's why I keep it. So how do you make yourself worthy? By yes, the trader. Yeah. Do what you told. Do what you told. This guy has so many, one-liners. He's like a politician running for office or something. No. Okay. How do you make yourself worthy? Orange. Làm gì để được xứng đáng? That's the question. Do something worthy. I said, that's the question originally. How do you make yourself worthy? Come on, quickly. You are not worthy right now. You're wasting my time. Quý vị bây giờ không xứng đáng tí nào, đang phí thời giờ của thầy. Yes, sir. Red. Dạ thầy, hy sinh lớn. What? Sẵn sàng hy sinh. Big sacrifices. Getting close. Sắp tới, sắp đúng rồi. How do you make yourself worthy? Come on. Billy for the 10th time. Go ahead. I think a couple weeks or last week, Master was mentioning about see how your master or your good non-advisor to look at you, see are you really honest to be ready? It's all up to the master. You see if you're worth it enough to be your disciple.
Don't try so hard. Okay, it's okay. Take a break. Okay. No more answers. Okay. I've given you the answer. But we're out of time. Hết thời giờ thưa quý vị. I see you next week. Okay. No matter how hard it is, you don't quit. Nó khó bao nhiêu đi nữa cũng không bỏ cuộc. Don't quit. Because the nature of Mahayana teaching is that the test is extremely, extremely difficult. If you quit, you can't be taught anymore. Bên Đại thừa mình á, những cái thử thách nó kinh hoàng lắm. Mà quý vị bỏ cuộc, quý vị ráng chịu. Mấy cái đứa bỏ cuộc đó, không xứng đáng để mà dạy. The people who quit don't deserve to be taught. Let them die. Cho nó chết đi. Okay. Bỏ cuộc là ráng mà chịu. You quit, okay, it's your problem. You don't quit, it's your good knowing advisor's problem. Quý vị mà bỏ cuộc á, là vấn đề của quý vị. Quý vị mà không bỏ cuộc là cái vấn đề của ông thiền tri thức chứ không phải của quý vị. It's his problem now. Because he's stupid enough to let you stick around. Tại thiền tri thức dốt để quý vị ở còn lưu lại là tại vì muốn gánh. That's why I'm declaring as soon as the second patriarch identifies and says, I'm the second patriarch, I will move all of you over to him. Thành thầy tuyên bố, một khi mà ông nhị tổ, mà ông đứng là tao là nhị tổ, thầy sẽ chuyển tất cả những đệ tử của chùa mình qua bên kia. I will give him Wei Mountain Temple, Blue Mountain Temple, everything else. Cho hết tất cả, cúng hết tất cả, Quy Sơn Tự, Lư Sơn Tự, Kim Lâm Tự. Okay? In exchange for taking all of you. What do you think? You agree, disagree? Đồng ý hay không đồng ý? That's how you make yourself worthy. Muốn được xứng đáng đó, mà được dạy đó là không bỏ cuộc. Nó khó chừng nào mình nhất định không bỏ cuộc, chết bỏ. You die, so be it. You don't quit. Okay? That's what my master taught me. Đó là cái bài học, một bài học Ngài Thanh Hóa dạy thầy đó. He let me decide, do I die or do I quit? Ngài Thanh Hóa, Ngài cho thầy chọn giữa mình liều chết hay là mình bỏ cuộc. And every single time I lucked out. Tôi nói thiệt quý vị, mỗi lần gặp cái trường hợp như vậy, thầy may mắn liều chết thôi. I said, let me fight another day. That's all. I don't want to quit. Maybe tomorrow. Ngày mai bỏ cuộc, không sao. Ngày nay không bỏ cuộc. Not today. One more day. One more day. One more day. Thêm một ngày nữa thôi. Nó khổ như vậy đó con.
Chỉ thấy được một ngày nữa thôi. Không? Thấy xa không nổi nữa. It's so dark. Cannot see. You only know that you only have the strength to fight another day. That's all you have. Chỉ còn đủ sức mà kháng cự thêm một ngày nữa thôi. Ngày mai tôi mịt mù không thấy cái gì hết đó. Chịu thua thôi. One more day, that's all you have. And tomorrow, maybe another day. Ngày mai, lấy thêm ngày nữa. It's very unglamorous. Không có gì hay ho được quý vị. Quý vị tưởng tu nó cao thượng. You think people like the Chinese, they say cultivation is so lofty. Người Á Châu, người Tàu nói tu hành rất là cao thượng, huh? Very lofty. Yes. You save the world. Huh? Mình cứu nhân độ thế. Huh? Not way dạng lên. Cái dòng khuyên ngữ mình nó khác. One more day. Thêm ngày nữa thôi em. Okay. I'm sharing with you the advanced Wei Yang training. Thầy đang chia sẻ với quý vị cái phương pháp của huấn luyện của khuyên ngưỡng và cái đời trước đó. Okay. My master's generation, not the third generation. Cái đời thứ ba nào nó không được huấn luyện như vậy. Okay. Okay, stop here. Let's do a reverse transference. Thank you for your patience.